Bất ngờ về mỹ nhân showbiz đấu giá bộ sưu tập túi xách góp vào quỹ giáo dục trẻ em. Bộ sưu tập túi xách hàng hiệu của mỹ nhân showbiz trị giá hàng tỷ đồng vừa được đấu giá để quyên góp cho quỹ giáo dục trẻ em. Từ tiểu thư nhà giàu đến nữ diva nhân ái, Trần Tuệ Lâm sinh năm 1972, sinh ra trong một gia đình giàu có với cha là doanh nhân trang sức nổi tiếng Trần Tông Vĩ, từng kiểm soát phần lớn thị trường trang sức tại Hồng Kông, Trung Quốc một thời. Ngay từ nhỏ, cô đã được cha mẹ tạo điều kiện học nhiều môn nghệ thuật như vẽ, khiêu vũ và dương cầm. Cô là một trong những ca sĩ nổi bật của Hồng Kông, Trung Quốc trong thập niên 90 với những thành tích ấn tượng trong sự nghiệp âm nhạc. Cô được mệnh danh là thiên hậu cuối cùng của Hồng Kông và từng là gương mặt quen thuộc của làng giải trí xứ Cảng Thơm. Trần Tuệ Lâm từng theo học trung học tại trường Canadian Academy ở Kobe, Nhật Bản. Cô tự khẳng định năng lực của bản thân khi đỗ vào một trường thiết kế fashion danh tiếng tại New York, trở thành niềm tự hào của gia đình. Sau khi tốt nghiệp, dù ý định ban đầu là làm việc cho công ty gia đình, nhưng cơ duyên lại dẫn dắt Trần Tuệ Lâm vào làng giải trí. Với nhan sắc và khí chất đặc biệt, cô nhanh chóng lọt vào mắt xanh của đạo diễn Hề Trọng Văn và được mời quay MV cùng Trương Học Hữu, ca thần nổi tiếng của Hồng Kông khi ấy. Nhờ đó, Trần Tuệ Lâm được chú ý và nhanh chóng gắn liền với danh xưng Tiểu Lâm Thanh Hà, đánh dấu bước chân đầu tiên vào showbiz. Dù làng giải trí Hương Cảng có rất nhiều mỹ nhân tài sắc, Trần Tuệ Lâm vẫn nổi bật nhờ giọng hát mạnh mẽ và phong cách âm nhạc riêng biệt. Album đầu tay của cô đã đạt doanh thu cao và giúp cô nhanh chóng trở thành thiên hậu chỉ sau vài năm hoạt động. Không ít người cho rằng con đường sự nghiệp của cô suôn sẻ hơn nhiều so với những nghệ sĩ khác cùng thời. Sự nghiệp âm nhạc của Trần Tuệ Lâm tiếp tục thăng hoa khi cô liên tiếp nhận giải thưởng nữ ca sĩ được yêu thích nhất khu vực châu Á, Thái Bình Dương trong suốt 6 năm. Cô còn là một trong những nghệ sĩ Hồng Kông được thị trường Nhật Bản đón nhận nồng nhiệt, nơi cô trở thành gương mặt quen thuộc của nhiều chiến dịch quảng cáo lớn. Dù đạt được nhiều thành công, Trần Tuệ Lâm không ngừng nỗ lực. Có thời điểm, cô phát hành tới 5 album mỗi năm, tham gia nhiều sự kiện và dự án điện ảnh. Trong suốt sự nghiệp, nữ ca sĩ đã có 30 album, bán được 20 triệu bản và được mệnh danh là diva pop châu Á. Suốt 20 năm hoạt động trong showbiz, Trần Tuệ Lâm chưa bao giờ dính đến các scandal tình ái hay những thị phi tai tiếng. Kiên định với con đường không dùng chiêu trò để tạo sự chú ý. Cô luôn là nghệ sĩ hàng đầu ở Hồng Kông, Trung Quốc, lao động nghệ thuật chăm chỉ và nghiêm túc. Cô liên tục ra mắt các sản phẩm nghệ thuật chất lượng cao ở lĩnh vực điện ảnh, âm nhạc. Sự chăm chỉ của cô đã khiến không ít người thắc mắc về động lực thực sự. Trần Tuệ Lâm chia sẻ, chính mong muốn được làm việc với thần tượng của mình là Lưu Đức Hoa và Kim Thành Vũ đã thúc đẩy cô nỗ lực hết mình và đã thành công khi có cơ hội hợp tác nam thần này trong nhiều dự án điện ảnh đình đám. Đáng chú ý, sự nghiệp diễn xuất của Trần Tuệ Lâm cũng có nhiều thành tựu, không chỉ tại Hồng Kông, Trung Quốc mà còn ở Nhật Bản khi đóng vai chính một số bộ phim, bán bộ sưu tập góp quỹ giáo dục trẻ em. Trần Tuệ Lâm là một trong những nghệ sĩ Hồng Kông, Trung Quốc được đánh giá cao về gu thời trang. Sinh ra và lớn lên trong gia đình giàu có, cô đã bắt đầu sưu tập những chiếc túi xách hàng hiệu từ 20 năm qua. Trong đó, một số chiếc túi xách được làm thủ công quý hiếm vì chỉ sản xuất số lượng giới hạn trên toàn thế giới, dành riêng cho những khách hàng siêu giàu. Trần Tuệ Lâm từng được nhiều triển lãm của Hồng Kông, Trung Quốc mượn một phần bộ sưu tập túi xách trưng bày để cho công chúng thưởng lãm. Từ ngày 23 tháng 9 đến ngày 3 tháng 10 năm 2024, những chiếc túi xách của nữ ca sĩ sẽ được bán đấu giá tại một trang trực tuyến. Ước tính 10 chiếc túi xách có thể bán được 1,2 triệu SKD. Có những chiếc được định giá ban đầu đã là 300.000 SKD. Chiếc túi đặc biệt Trần Tuệ Lâm tự mua tặng bản thân khi lấy chồng năm 2008, ước tính có giá từ 200.000 SKD cũng được bán đấu giá đợt này. Tất cả các vật phẩm đấu giá sẽ kèm theo tấm thiệp viết tay độc quyền của Trần Tuệ Lâm. Số tiền thu được từ đợt này quyên góp cho quỹ giáo dục trẻ em do cô sáng lập. Cô cũng rất tích cực tham gia các hoạt động từ thiện và được so sánh với nam diễn viên Cổ Thiên Lạc, một biểu tượng về lòng nhân ái trong giới giải trí. Cuộc sống viên mãn bên mối tình đầu thiếu gia. Khi mới vào nghề, Trần Tuệ Lâm đã có mối tình đầu ngọt ngào với Lưu Kiến Hạo, một thiếu gia giàu có. Họ quen nhau trong thời gian du học tại Mỹ và duy trì mối quan hệ bền vững sau khi trở về xứ Cảng Thơm. Tuy nhiên, khi Trần Tuệ Lâm ngày càng nổi tiếng, áp lực từ truyền thông khiến Lưu Kiến Hạo quyết định chia tay. Một năm sau, họ tái hợp và giữ mối quan hệ kín tiếng suốt 16 năm cho đến khi công khai kết hôn vào năm 2008. Nữ diva từng trải qua giai đoạn khó khăn khi hai con gái sinh đôi qua đời do sinh non vào năm 2011. Trần Tuệ Lâm nhận được động viên, an ủi từ chồng, cùng nhau vượt qua biến cố. Sau khi có hai con trai, Trần Tuệ Lâm giảm dần công việc và tập trung vào gia đình. Cô quay trở lại showbiz vào năm 2015 nhưng không còn hoạt động nhiều như trước. Cuộc sống hiện tại của nữ minh tinh được đánh giá là viên mãn khi hạnh phúc bên chồng con, U55 vẫn sở hữu vẻ đẹp không tuổi. Trần Tuệ Lâm vừa mừng sinh nhật 52 tuổi. Cô được khen ngợi vì nhan sắc trẻ hơn tuổi thực rất nhiều. Không chỉ sở hữu khối tài sản lớn, cuộc hôn nhân viên mãn, nữ nghệ sĩ còn có phong cách thời trang lịch sự, phù hợp với hoàn cảnh xuất hiện. Vẻ ngoài trẻ trung, không hề thay đổi sau nhiều năm của Trần Tuệ Lâm cũng là điều khiến người hâm mộ trầm trồ. Cô từng đăng lại bộ ảnh so sánh quá khứ và hiện tại, công chúng không khỏi ngạc nhiên trước sắc vóc không có nhiều sự thay đổi.
Trải qua nhiều năm trong giới showbiz, Trần Tuệ Lâm vẫn được coi là một biểu tượng nhan sắc của làng giải trí Hồng Kông, Trung Quốc với vẻ đẹp vượt thời gian.